Hương Thơ và chương trình Câu chuyện Y khoa, một chương trình được thường xuyên bảo trợ bởi Bệnh viện Memorial Care Orange Coast, nơi Hương Thơ làm việc toàn thời gian trong vai trò nhân viên giao tế ở Marketing Department. Và hôm nay Hương Thơ rất hân hạnh được đón tiếp sự trở lại của bác sĩ Antonio Covarrubias, chuyên khoa về giải phẫu mạch máu. Welcome back to the show, Dr. Covarrubias. Thank you so much for having me. Last time you've been here with Dr. Sondro, now you're by yourself, so I can ask you more questions. Lần trước bác sĩ Covarrubias có lên với bác sĩ Dương Thanh Sơn, là bác sĩ Sơn Dương về nói về những cái đề tài liên quan đến mạch máu. Thì hôm nay thưa quý vị, như quý vị biết, khi càng lớn tuổi chúng ta thường phải đối mặt với những cơn đau, và đau nhức chân tay là một cái phần bình thường khi lớn tuổi hơn. Và hầu hết các cơn đau chân là do hao mòn hoạt động quá mức, hoặc chấn thương ở khớp hoặc xương, hoặc ở cơ, dây chằng, gân, hay từ các vấn đề ở cột sống. Đau chân cũng có thể là dấu hiệu của một vấn đề sức khỏe liên quan đến mạch máu. Hôm nay bác sĩ Antonio Covarrubias, chuyên khoa giải phẫu mạch máu, sẽ nói về đề tài chân đau liên quan đến bệnh động mạch ngoại biên, tiếng Anh gọi là Peripheral Arterial Disease, viết tắt là PAD, và suy tĩnh mạch mãn tính, tiếng Anh là Chronic Venous Insufficiency, viết tắt là CVI. I know why most people think whenever they have problem like with the leg pains, neck or back pain, they thought that's because of nerve irritation from the injury, the muscle tendon and ligament strength. But I should mention about PAD and CVI. These two conditions can also be a common culprit, right? So let's talk about PAD first. Doctor, please explain to our viewer what is PAD. Sure, yes, this is a very important topic because leg pain is very common and everybody is wondering, why am I having this leg pain? As you said, in our legs we have a lot of things. I'm a vascular surgeon, so I deal with arteries and veins, okay? But you also have pain with bones, muscles, tendons, cartilages, nerves, and all of these things are dealt with in other specialties. But let's get into PAD and what I do as a vascular surgeon. So PAD is a disease in the arteries, so blood flowing from the heart down to the legs, where you can develop plaque or narrowing and even blockages in the arteries leading to some symptoms in your legs and leg pain, specifically leg pain when you're exercising or walking. Vâng, câu hỏi đầu tiên như quý vị biết là bác sĩ Antonio Covarrubias chuyên về mạch máu và cái vein, và câu hỏi của Hương Thơ là cái bệnh PAD mà tiếng Việt mình là động mạch ngoại biên là gì, thì bác sĩ nói là cái bệnh này là tình trạng thường ảnh hưởng đến các động mạch ở chân. Khi mà chúng ta bị PAD thì các động mạch vận chuyển máu đi khắp cơ thể bị thu hẹp lại, và nhiều khi bị tắc nghẽn, thường là do xơ vữa động mạch hoặc là cái màng bám vào. Và cái PAD làm giảm lưu lượng máu đến tim và não chúng ta, và thường gây ảnh hưởng đến các động mạch ở chân, cánh tay. And also beside the leg, it also can affect other part of our body, right? Yes, of course. The narrowings, we have arteries in our entire body, so having leg problems can lead to the physicians or your vascular specialist checking for your carotids, checking for your kidney function, your intestines. You can have narrowings and blockages everywhere, even in your heart, where that will lead to seeing a cardiologist. Vâng, như quý vị, như bác sĩ nói là mạch máu có thể ở khắp nơi trên cơ thể chúng ta, thì nó có thể ảnh hưởng ở cái cổ, ở tim hay là não và thận. Nhưng mà thường gây ảnh hưởng đến các động mạch ở trên cánh tay, và ngay cả đường tiêu hóa mình có thể bị ảnh hưởng luôn. So who are at risk of developing PAD, doctor? This is a very important question too. So people that should be screened for this are people at least over 50 with risk factors, including high blood pressure, high cholesterol, diabetes, and very importantly, smokers. Patients that have been smoking for a long period of time and during their life are at the highest risk for developing PAD and issues with their arteries. And family history can be family history as well is genetically, yes. Okay. Hương Thơ hỏi bác sĩ Covarrubias là ai có nguy cơ cao bị động mạch ngoại biên, là bị cái bệnh gọi là PAD đó thưa quý vị. Thì bác sĩ nói là người nào hút thuốc lá, smoking, là ngay khi even they stop smoking, they still can have the risk, right? It can get much better. Okay. And you can stop the progression by stopping and modifying the lifestyle and treating all these risk factors. Okay.
Và thưa quý vị, những người nào hút thuốc lá, bị bệnh tiểu đường diabetes, có bị béo phì, bị overweight, bị huyết áp cao, high blood pressure, bị cholesterol cao, tuổi tác, đặc biệt là sau 50 tuổi, over 50 years old là over 50 tuổi đó, và có người trong gia đình bị bệnh tim hay mạch máu. So could you please tell us the symptoms of PAD? Yes, so the symptoms can progress everything from having pain while you walk at a certain distance. That pain will go away once you rest. And if the PAD progresses, if you don't do lifestyle modification, if you don't treat your risk factors, and you don't stop smoking, this can progress to what we fear, which is called critical limb ischemia. And that is pain at rest, or when patients develop ulcers or gangrene in the feet. And that leads to needing or being at risk for needing amputations, and even having heart problems, and even death if that progresses. Oh wow. Yeah. Thì cái triệu chứng, tôi hỏi cái triệu chứng của bệnh PAD là gì, thì bác sĩ nói là những người sẽ thấy cầm đau nhức rất chịu khi mà đi bộ, thí dụ như leo cầu thang hoặc tập thể dục, rồi nó biến mất khi mà ngừng lại, ngừng đi, và nó chỉ giảm nhẹ khi mà mình ngồi nghỉ và xuất hiện trở lại tiếp tục, nó đau cách hồi đó quý vị. Và nếu mà không chữa trị thì quý vị có thể làm bị ảnh hưởng đến có phải cưa chân, vì nó bị hư loét, bị loét lở. Và what else that you can have amputation but again, amputations, heart attacks, and even leading to death. But it's very important. It's not to have people get scared about this. It's very important just to see your specialist. Okay, 1% of people that have PAD will progress to CLI. It's very low, but you want to prevent it from getting to that. And doing lifestyle modification. Bác sĩ nói cho quý vị an tâm là đừng có lo sợ cái này nó thể gây tử vong, vì only 1%, right? It's very low that they'll progress, but you have to do all these things before to stop. Quý vị phải cần kiểm soát và thay đổi cái lifestyle của mình, cái cách sống của mình, vì có khoảng 1% có thể tiến triển nhanh như vậy. Nhưng mà có mọi thắc mắc quý vị có thể liên lạc với bác sĩ như chuyên khoa về mạch máu như bác sĩ Kovaropias đây. So you just mentioned about changing the lifestyle. Yes. Could you talk about how to change the lifestyle to be better? To be better on that, yes. So starting is having a healthy lifestyle, eating well, doing exercise. Exercise is very important for PAD, because that will stimulate your body for creating new channels of blood flow down to your leg. And you can even cure that pain with a good exercise regimen if you're at the early stages. Also, lifestyle modifications, meaning stopping smoking, is very important. And also seeing your primary care doctor, taking care of your high blood pressure, cholesterol, controlling your diabetes. Losing weight is very important, because that will also offset the type 2 diabetes. Okay, that can lower the risk of having that. And those are the main things. And also taking a baby aspirin. And there are some other medications that we can prescribe to help with this pain, treating it medically at the beginning. Vâng, thì Hương Thơ có hỏi bác sĩ là làm sao mình thay đổi cái lifestyle của mình, cái cách sống của mình để mình giảm thiểu những nguy hiểm của cái bệnh động mạch ngoại biên như thế này. Thì bác sĩ khuyên là chúng ta nên bỏ hút thuốc, phải exercise thường xuyên, phải kiểm soát cái bệnh tiểu đường, diabetes của mình bằng ổn định cái đường huyết, giảm cholesterol, giảm tình trạng cao huyết áp, high blood pressure, và duy trì cân nặng lý tưởng. Và nếu mà không đủ thì quý vị có thể dùng đến so if they change the lifestyle, if it's not effective, it's still progressing, so they still have to take medication, right? Yes, so you take medication. People that do all the lifestyle modifications, only 8 to 10% will progress to, the worsening of the disease. But if you don't do anything, you keep smoking, 80% of people will progress and you'll get worse for sure. They have to take medication. And correct, yes. You'll take medication, and if you can do lifestyle modifications to stop taking medications, yes. Và khi mà những cái thay đổi này mà không có đủ đó, mà quý vị làm mà nó cũng không kết quả tốt, hay là quý vị không có làm á, thì quý vị có phải uống thuốc. Mà khi mà uống thuốc mà không có hiệu quả thì có thể lát nữa tôi sẽ hỏi về những cái phẫu thuật để làm sao. Vì cũng như so if the medication is still not effective, so they will need to surgery, right? So once you've done everything you can, you've done medical treatment, lifestyle modification, exercise programs, and this is still getting worse, and it's life limiting,
So meaning somebody can't walk half a block or not even a block. There are some surgical interventions, of course. The first thing that we would start with is endovascular, minimally invasive therapy, which is an outpatient procedure, which is basically going in through a groin, getting inside the artery and trying to open up these narrowings or blockages with either, there's a lot of different components where you can put balloons, stents, or even shave some plaque off out of the artery. Also, a lot of patients aren't endovascular candidates. If they're not an endovascular candidate or they've already failed the minimally invasive procedure, patients can be candidates for open bypasses. So that means you have surgery where you bypass a blockage with either a patient's own vein or with a prosthetic vein or tube to allow more flow down into the foot. Vâng, thưa quý vị, khi mà những thay đổi vẫn không giúp cho quý vị tình trạng nó khá hơn, khả quan hơn, rồi thuốc men không hiệu quả, thì quý vị cần đến cái biện pháp phẫu thuật như là bắc cầu hoặc các thủ thuật can thiệp như là nong mạch, làm tan huyết khối bằng cái ống thông hoặc cắt động mạch để giúp cải thiện lưu lượng máu, để giúp cho quý vị có thể đi đứng lại. Tại vì nếu mà không có chữa trị thì quý vị sẽ không có đi đứng được bình thường. If we don't do anything, they cannot walk normally, right? So they just what happened? It'll be Did you have the wheelchair? It'll be hard to walk or pain, and eventually, yes, patients start to not walk and stay at home and stay in wheelchairs. Or the main thing with all this is to prevent them from getting wounds on their feet, developing rest pain, and that's the chronic limb ischemia. That's our main goal. Vâng. Cái quan trọng là quý vị cần phải giải quyết vấn đề này, vì để lâu quý vị ngồi một chỗ, ngồi trên cái wheelchair thì nó gây ra những cái u xơ lở loét, thì nó gọi là cái gọi là CLI, right? Yes, CLI. Thì cái đó rất là nguy hiểm. Rồi nhiều khi cũng cần cái bypass surgery. Vâng, thưa quý vị, xong vài thông tin thương mại chúng tôi sẽ trở lại với phần 2 với bác sĩ Covarrubias. We're going to take a short break. Yes, thank you. We'll be back.